Đó bạn, bây giờ là ông bạn mình ha, đó, một nhân vật trước đây mình đã có làm một clip là việc đi bình thuốc mua cái bàn phím Aco 3108. Sau khi trước đây á, là chơi phím cơ, giờ quay lại ghiền phím cơ, bây giờ là nhảy qua bộ môn nữa gì là tự custom luôn bạn. Đây bây giờ ông bạn mình ông mới mua hai cái miếng form nó 40.000 miếng ha, đây nó như thế này nữa bạn. Thì nói chung thì mình nghĩ cái này chắc là cao su lưu hóa hay cái gì đó mình cũng không rõ lắm, không có biết chất liệu là cái gì ha. Còn nào mà có con clip mình nó mà biết đó, thì bạn có thể comment bên dưới ha. Đây nè, đó nó như thế này, nó mềm mà nó sờ nó đã lắm bạn, nó mịn xuống lắm đó. 40.000 miếng ha. Rồi giờ ông bạn mình ông đang tìm cách khui ra, tháo cái phần nắp dưới bàn phím ra đó, đang mày mò. Nói chung thì ai cũng có lần đầu đó, thì nếu mà hư á, thì dục đó. Đây thì cái bàn phím này á, thì nó sẽ không có ốc vào ha, mình sẽ nạy tất cả những cái lẫy ở dưới ra đó. Nhưng mà nếu mà khéo tay thì làm tệ lắm, còn nếu mà không biết á, thì rất là dễ lên đường đó. Đây phải dùng mấy cái công cụ nại nè, mất thời gian không. Sau 2.000 năm thì ông bạn mình đã tháo xong cái bàn phím bạn. Đây đó, thì khi tháo ra thì có một cái dây mạch như thế này ha. Bây giờ mình sẽ tháo ra, thì các bạn đã nhớ là đây là cái bước rất là quan trọng, mình phải làm nhẹ nhàng từ từ thôi ha, đừng có vội vàng đó. Rồi giật ra đó, giật ra. Cái này đúng ra là bạn phải có những cái công cụ của bạn như là nhíp hay là những cái gì đó, nhỏ nhọn á thì làm dễ hơn. Còn cái này là do là làm theo kiểu dân chơi á, miệng luyện bạn thư dục á, cho nên là đó, hơi mất thời gian tí ha, bạn thông cảm. Đây tháo ra rồi ha, đó phím. Bây giờ đến công đoạn là ông bạn mình ông sẽ lock home đó. Nãy có một cái lưu ý các bạn, đó là lúc mà tháo ra là mình có thêm hai ốc nè, và bạn phải tháo hai ốc này ra nha thì mới tháo được. Rồi đó, bây giờ bắt đầu lock home, cắt các kiểu đồ đó. Bắt đầu lấy, đúng ra này phải có kéo cắt nó dễ hơn. Mình đâm lỗ rồi, luồn dây vô nè. Các bạn đang được xem một tay mơ, một tay ngang chưa bao giờ gọi là có kinh nghiệm chơi phím cơ, cũng như là chưa bao giờ custom nút phím cơ làm để cho bạn coi thử coi là làm dễ hay khó ha. Đó, lũng là đó, cái nào khúc nào dư thì mình cắt. Cái phần dư này thì ông bạn mình ông sẽ không có cắt ha, cũng luồn bên dưới luôn đó, chứ không có cắt, luồn luôn. Rồi đây cho bạn xem cái PCB của Aco 3108 Horizon ha, nó như thế này nè bạn. Đó, cho bạn xem cận cảnh tí. Đây ok đó. Rồi đây, như thế này. Bây giờ ông bạn mình cũng đang lót thêm một cái form nữa, những cái khu vực mà có khoét lõm như này nè bạn. Mình thì thật ra mình cũng không phải là dân chơi phím cơ, cho nên là có thể là mình dùng những cái từ ngữ nó không có đúng chuyên môn ha, nên là các bạn coi các bạn thông cảm xíu. Đấy. Rồi chủ yếu là quay cho bạn xem thử coi là timer mà khi mà tự custom, tự lock form như thế nào thôi, dễ hay khó thôi. Chứ đã xong công đoạn lock form, bây giờ tới công đoạn là lắp vào lại nè các bạn. Đó, lắp vào lại coi được hay không nha, là quan trọng nè. Đó, xong rồi lại gõ thử rồi coi nó có khác gì hay không nha. Rồi tại bản chất con này á, là nó không có hot swap các bạn, cho nên là mình cũng không có lút liếc được cái gì. Có thì chắc cũng chỉ là mấy cái thanh start thôi đó. Rồi bây giờ gắn ốc vô ha. Đó, gắn ốc vô. Rồi bây giờ mình cho bạn nghe thử cái âm thanh sau khi đã được lock form ha, trên con Aco 3108 Horizon nó như thế nào. Rồi gõ thử cái anh.
Đó thì đại khái là theo anh bạn mình chia sẻ là trước khi lót foam á, là khi bạn gõ thì sẽ cái tiếng bọng của nhựa cho nó rỗng ở trong á, nhưng mà bây giờ là do là lót foam nó cũng dày cho nên là bây giờ là gõ nó sẽ không còn bị bọng của nhựa nữa. Mặc dù thì cái phím á, khi bạn gõ thì nó vẫn chưa được lút những cái cây cá, những cái switch, cho nên nó vẫn còn nghe những cái tiếng lọc sọc sọc, nhưng mà nó đã đỡ hơn rất nhiều rồi. Thì vậy thôi. Đó, một clip nhanh cho bạn biết được là cái việc mà lót foam cho bàn phím nó như thế nào. Ok ha. Rồi, chào bạn.